Cuộc sống hiện đại đang đặt ra cho chúng ta nhiều câu hỏi về niềm tin. Làm thế nào để nhận biết thực phẩm an toàn với sức khỏe của gia đình? Liệu nước uống nhà bạn có chứa những thành phần độc hại nào? Liệu máy móc của bạn có đảm bảo an toàn lao động không? Giá trị thực sự của tài sản này là bao nhiêu? Làm sao để thuyết phục đối tác tin vào chất lượng sản phẩm của bạn? Làm sao để kiểm soát số lượng, giảm thiểu rủi ro khi giao dịch? Chất lượng, an toàn, niềm tin. Đó là những câu hỏi mà suốt 60 năm qua, Vinacontrol kiên trì giải đáp. Thành lập từ năm 1957, Vinacontrol là tổ chức giám định, thử nghiệm, chứng nhận và kiểm định đầu tiên tại Việt Nam. Chúng tôi là tổ chức giám định, thử nghiệm, chứng nhận và kiểm định đầu tiên tại Việt Nam. Chúng tôi đã ở đây từ năm 1957 và đồng hành cùng rất nhiều người bạn. Lịch sử của tập đoàn đã có những sự chuyển đổi đáng kinh ngạc, những dấu mốc, những bước tiến mà khi nhìn vào đó, bạn sẽ thấy sự nỗ lực, sự học tập, sự quyết tâm và sự lớn mạnh dần lên của cả một tập thể. Ngay trong những năm tháng khó khăn nhất, chính phủ Việt Nam đã quan tâm đến việc đảm bảo chất lượng hàng hóa cho nhân dân. Sau khi được thành lập, Vinacontrol lúc đó là Cục Kiểm nghiệm Hàng hóa xuất nhập khẩu kiêm Sở Giám định Hàng hóa xuất nhập khẩu, được giao nhiệm vụ kiểm nghiệm hàng hóa xuất nhập khẩu, kiểm dịch thực vật, bảo vệ và giữ uy tín hàng hóa của Việt Nam trên thị trường quốc tế và bảo đảm quyền lợi chính đáng của hai bên mua bán. Một thách thức không nhỏ khi lúc này Việt Nam đang trong thời kỳ chiến tranh, điều kiện cơ sở vật chất rất thiếu thốn nên sản xuất hàng hóa yếu. Trước thực trạng hàng hóa chủ yếu được sản xuất thủ công, nhỏ lẻ, chưa có định mức, chất lượng thấp, Cục Kiểm nghiệm đã tích cực nghiên cứu, xây dựng tiêu chuẩn quy cách phẩm chất cho các loại hàng xuất khẩu, đồng thời bố trí cán bộ bám sát, hướng dẫn, giúp đỡ các cơ sở sản xuất, thu mua, gia công, chế biến hàng xuất khẩu và tiến hành kiểm tra chặt 100% các lô hàng xuất khẩu. Tháng 7 1974, Sở Giám định Hàng hóa xuất nhập khẩu được tách ra khỏi Cục Kiểm nghiệm Hàng hóa và đổi tên thành Công ty Giám định Hàng hóa xuất nhập khẩu Việt Nam Vinacontrol theo quyết định số 513 BNGT TCCB của Bộ Ngoại thương. Từ đây, cái tên Vinacontrol nhanh chóng trải rộng ra khắp cả nước thông qua mạng lưới chi nhánh cấp 1, chi nhánh cấp 2, trung tâm phòng trạm và văn phòng đại diện. Để hỗ trợ hàng hóa Việt Nam thuận lợi đi đến từng góc nhỏ của thế giới, Vinacontrol tích cực xây dựng các mối quan hệ với các chính phủ, cơ quan quản lý nhà nước, hiệp hội hàng hóa và các tổ chức giám định tại các nước nhập khẩu. Điều này giúp Vinacontrol có cơ hội tiếp cận, học hỏi, nâng cao năng lực, kiến thức, chuyên môn nghiệp vụ, hỗ trợ ngành ngoại thương giành được nhiều hợp đồng chính phủ, đồng thời giúp các doanh nghiệp Việt đẩy mạnh hoạt động xuất nhập khẩu. Và điều tự hào nhất là Vinacontrol không bao giờ thỏa mãn với những thành tựu trong quá khứ. Chúng tôi luôn hướng tới sự phát triển bền vững và thực sự ngày càng phát triển mạnh mẽ hơn. Sau Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 6 vào năm 1986, Đảng Cộng sản Việt Nam chính thức thực hiện đổi mới. Trong đó có đổi mới quản lý kinh doanh, đặc biệt là hoạt động xuất nhập khẩu. Tháng 11 1988, Bộ Kinh tế Đối ngoại quyết định hợp nhất Công ty Giám định Hàng hóa xuất nhập khẩu và Cục Kiểm nghiệm Hàng hóa xuất nhập khẩu thành Công ty Giám định Hàng hóa xuất nhập khẩu Việt Nam. Vinacontrol trực thuộc Bộ Kinh tế Đối ngoại, đánh dấu bước phát triển đặc biệt quan trọng của Vinacontrol trong cơ chế thị trường. Thực hiện chủ trương cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước, Vinacontrol chính thức hoạt động theo hình thức cổ phần từ ngày 1 tháng 6, 2005. Ngày 21 tháng 12, 2006, Vinacontrol
là tổ chức giám định đầu tiên niêm yết cổ phiếu trên Trung tâm Giao dịch Chứng khoán Hà Nội, HASTC, mã VNC. Sự đổi mới tạo ra nhiều cơ hội và ban lãnh đạo Vinacontrol đứng trước nhiệm vụ đưa ra những giải pháp toàn diện để hiện thực hóa tầm nhìn, trở thành một tổ chức giám định có uy tín trên thế giới, tiến tới trở thành tập đoàn kinh tế mạnh. Sau cổ phần hóa, chỉ trong một vài năm ngắn, phạm vi và lĩnh vực hoạt động của Vinacontrol được phát triển nhanh chóng thông qua việc thành lập mới công ty thành viên và liên doanh liên kết, tạo ra những giải pháp đồng bộ và hoàn chỉnh dựa trên nền tảng của các dịch vụ và mạng lưới chi nhánh, đơn vị thành viên sẵn có. Những giải pháp đánh giá toàn diện bao gồm giám định, phân tích thử nghiệm, chứng nhận sản phẩm, chứng nhận hệ thống, kiểm định an toàn, kiểm tra phục vụ quản lý nhà nước, thẩm định giá, thẩm định môi trường, cùng nhiều dịch vụ hỗ trợ liên quan khác giúp Vinacontrol tiến nhanh trong sứ mệnh đảm bảo chất lượng, sự an toàn và niềm tin của cộng đồng và thực hiện giấc mơ của mình. Thành công giúp Vinacontrol lớn mạnh và quy mô để làm thành công càng thêm vững chắc. Mỗi ngày Vinacontrol nhận được 319 yêu cầu nghiệp vụ. Nếu tính cả số yêu cầu nội bộ giữa các đơn vị hiện trường và phòng thử nghiệm, con số yêu cầu mà 1.000 thành viên Vinacontrol xử lý trung bình mỗi ngày là 478 yêu cầu. Đánh giá thực sự là một nghiệp vụ phức tạp và không có chỗ cho sai sót. Công việc luôn bắt đầu với việc thấu hiểu những trăn trở và xác định rõ yêu cầu mà người yêu cầu đưa ra. Một trong những bài học ý nghĩa mà mỗi thành viên Vinacontrol học được từ công việc, đó là tầm quan trọng trong việc lắng nghe. Mỗi lo lắng và trăn trở chỉ là lớp vỏ bên ngoài của vấn đề, ẩn chứa dưới đó một niềm tin vào sự thành công ở phía trước. Và đôi khi, những thành tựu phi thường được tạo ra từ niềm tin của con người có thể thấy trước một cách dễ dàng. Nhiệm vụ sau đó, làm việc thật cẩn mẫn để tạo ra sự khách quan và trung thực nhất đối với giá trị niềm tin của các bên trong vai trò của một tổ chức thứ ba độc lập. Niềm tin phải được tạo dựng từ sự chân thành, công tâm, trải nghiệm và bằng những bằng chứng cụ thể. Sau khi kiểm tra những tài liệu liên quan, chuyên gia của Vinacontrol có mặt tại hiện trường và bắt đầu đặc định đối tượng cần được đánh giá. Việc đánh giá tại hiện trường cần được thực hiện đúng theo yêu cầu của người yêu cầu, bất kể thời gian ngày hay đêm, mưa bão hay nắng nóng, để đảm bảo tiến độ sản xuất, xuất nhập hàng hóa. Phạm vi lĩnh vực cũng rất rộng, từ nông sản, lâm sản, thủy sản, thực phẩm, môi trường, hàng tiêu dùng, bán lẻ, sản phẩm cho trẻ em, hóa chất, năng lượng, khoáng sản, sản xuất công nghiệp, chế tạo, xây dựng, bất động sản, máy móc thiết bị, điện, điện tử, phương tiện vận tải và hàng hải. Đòi hỏi chuyên gia của Vinacontrol phải được đào tạo, thực hành và có kinh nghiệm xử lý công việc. Đây là một thách thức đối với tổ chức trong công tác định hướng, đào tạo và bố trí nhân lực để đáp ứng phạm vi hoạt động rất rộng. Sau khi xác định sự phù hợp về số lượng, chuyên gia của Vinacontrol tiến hành một bước rất quan trọng, lấy mẫu để kiểm tra sự phù hợp về chất lượng. Số lượng mẫu được kiểm tra thường tuân theo các hướng dẫn và quy định của các tổ chức tiêu chuẩn hóa quốc tế như ISO, ISC, các hiệp hội sản phẩm hàng hóa, các diễn đàn quốc tế về giám định, theo quy định của cơ quan quản lý nhà nước chỉ định Vinacontrol thực hiện kiểm tra hoặc theo thỏa thuận quy định trong hợp đồng. Trong những trường hợp khác, Vinacontrol áp dụng hệ thống quy trình nghiệp vụ đã được công nhận của mình. Tất cả những kết quả kiểm tra, đánh giá tại hiện trường được ghi nhận vào biên bản trước sự có mặt của các bên liên quan. Một số đối tượng có thể thuận tiện đánh giá chất lượng và sự an toàn bằng phương pháp ngoại quan
hoặc bằng các dụng cụ kiểm tra ngay tại hiện trường. Một số khác cần được lấy mẫu để mang về kiểm tra tại phòng thử nghiệm. Trong rất nhiều trường hợp, phòng thử nghiệm giúp trả lời câu hỏi hàng hóa có phù hợp để lưu thông trên thị trường hoặc tiêu dùng. Phòng thử nghiệm là nơi lặng thầm giải đáp ý nghĩa thực sự của chất lượng và sự an toàn của một sản phẩm. Không chỉ cho sức khỏe thể chất mà còn cả sức khỏe tinh thần, sức khỏe cộng đồng và sức mạnh trong công việc kinh doanh. Với 7 trung tâm và phòng thử nghiệm trải khắp Việt Nam, Vinacontrol tạo điều kiện tốt nhất để rút ngắn thời gian và tiết kiệm chi phí cho người yêu cầu. Kết quả thử nghiệm sau đó được chuyển lại bộ phận hiện trường để đưa ra kết luận cuối cùng. Tất cả đòi hỏi một sự phối hợp nhịp nhàng giữa các bộ phận để đưa ra câu trả lời chính xác nhất. Với mỗi thành viên Vinacontrol, giám định, thử nghiệm, chứng nhận, kiểm định đều là một nghệ thuật. Nó dựa trên khoa học với sự logic tỉ mỉ, chính xác nhưng cũng rất tinh tế và rất đẹp. Một vẻ đẹp khi được quan sát sự việc từ nhiều góc nhìn và được đồng hành cùng những người bạn tuyệt vời trên khắp mọi miền Tổ quốc và trên khắp thế giới. Một tập thể với văn hóa nuôi dưỡng niềm tin bằng sự đam mê, trung thực, chính xác và các giá trị đạo đức nghề nghiệp. Trên cơ sở từ những đánh giá đã thực hiện, bộ phận kiểm soát nghiệp vụ rà soát lại một lần nữa trước khi một chứng thư của Vinacontrol được cấp ra. Chứng thư của Vinacontrol tạo ra sự công bằng trong giao dịch, trong cuộc sống và để tất cả các bên đều có thể hiểu rõ về cơ hội của mình. Xác thực giá trị của niềm tin, đó là cách mà rất nhiều người bạn gọi chúng tôi. Với chúng tôi, hạnh phúc là khi được tin tưởng, lựa chọn làm người bạn đồng hành để trao sức mạnh và sự tự tin đến cuộc sống và công việc kinh doanh của các bạn. Tạo dựng niềm tin, khẳng định uy tín, niềm vui nhiều hơn. Đảm bảo an toàn, an tâm lao động, làm việc tốt hơn. Xác thực chất lượng, nhận biết an toàn, tin tưởng nhiều hơn. Kiểm soát giao dịch, giảm thiểu rủi ro, kinh doanh thuận lợi hơn. Tối ưu quy trình, nâng cao chất lượng, hiệu quả cao hơn. Đáp ứng yêu cầu, gia tăng lợi thế, vươn tới xa hơn. Hỗ trợ cơ quan quản lý nhà nước đảm bảo điều kiện về sức khỏe, an toàn và môi trường, cuộc sống tốt hơn. Xác thực giá trị giao dịch công bằng, ra quyết định dễ hơn. Quan trắc, đánh giá tác động môi trường và tư vấn giải pháp xử lý, phát triển bền vững hơn. Như một cam kết, những con người của Vinacontrol luôn ở đây để mang đến sự tự tin trong mọi bước đường bạn thực hiện, mọi mối quan tâm bạn có và trong từng khoảnh khắc của cuộc đời bạn. Giám định, phân tích thử nghiệm, kiểm định, đánh giá, chứng nhận, kiểm tra phục vụ quản lý nhà nước, thẩm định giá, hun khử trùng, đánh giá quan trắc môi trường, quản lý hàng thế chấp, tư vấn, đào tạo. Để ghi nhận những thành tích xuất sắc trong lao động, sáng tạo và xây dựng Tổ quốc, Đảng và Nhà nước đã trao tặng các huân chương lao động hạng 3, hạng nhì cho Vinacontrol. Ngày hôm nay, Vinacontrol tiếp tục vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng nhất